Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh bò xốp với lá dứa nè. Bánh bông xốp mềm và làm hôm nay qua ngày hôm sau các bạn ăn vẫn mềm ngon luôn nha. Không hề bị khô cứng. Đặc biệt là mình dùng cái loại bột đóng gói á, rất là tiện mà dễ nữa. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện bánh bò ngon này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 150g bột gạo nha. Mình dùng cái loại bột gạo lọc á, là mịn. 100g bột mì hay là bột mì đa dụng. Các bạn mua cái loại bột mì ngang cũng được nữa. 150g đường, đường cát trắng nha. 1 muỗng cà phê men khô, thì mình dùng cái loại men này nè, các bạn tìm mua chỗ bán bột luôn. Chút xíu muối, 170ml nước cốt dừa, 180ml nước lá dứa. Mình xay ra từ 3 đến 5 cọng lá dứa tươi. Rồi bây giờ đầu tiên cho đường, cho muối vào chảo, các bạn sẽ cho nước cốt dừa vô. Mình sẽ nấu nha. Vừa nấu thì mình vừa khuấy vậy nè. Cho nước cốt của mình nó sôi nhẹ lên thì đường nó tan ra là được, không cần phải sôi mạnh. Rồi bây giờ pha bột luôn. Mình cho hết bột gạo vô. Bột mì. Phần men thì mình dùng 4g. Trộn đều phần bột lên. Cho hai loại bột nó hòa quyện với men trước nha. Rồi mình xem cái phần nước cốt dừa nguội chưa. Rồi các bạn sẽ lấy cái nước lá dứa mình cho vô chung với nước cốt dừa đường nè, để cho nước cốt của mình nó nguội. Đừng có nóng nha. Nếu mà nóng quá thì men nó sẽ bị chết, bột sẽ không nở được. Rồi mình khuấy sơ đều một cái. Lúc này các bạn sờ tay mình thấy nó ấm ấm vậy là được à. Rồi mình cho vô trong bột luôn. Thì chia làm 2 lần để cho các bạn trộn bột cho nó đều. Thì cho một lần cũng được nữa, nhưng mà mình trộn bột nó khó tan á. Rồi các bạn cũng trộn đều lên. Đối với cái bánh bò xốp á, thì mình không cần phải nhồi bột, mình chỉ cần trộn cho bột nó đều là được à. Nó không còn ốc trâu á. Rồi mình lấy cái lượng nước lá dứa còn lại cho vô luôn. Trộn sơ qua là được à. Nó hơi đặc nè, mình cho vô cho nó lõn ra dễ trộn. Nước lá dứa này mình chọn cái lá dứa già các bạn, thì cái màu nó đậm, nó không có bị khỏi. Mình khỏi cần phải cho thêm màu. Còn nếu mà các bạn chọn cái lá dứa nó hơi tươi mà nó hơi non á, thì cái màu nó hơi nhạt, các bạn có thể cho thêm màu thực phẩm cho nó đẹp. Và để cho nó đừng có bị đắng á, thì mình xay xong cho vào ngăn mát tủ lạnh để một đêm, đợi nó lắng xuống. Cái nước trong ở bên trên đó mình chắc bỏ đi, thì phần ở bên dưới nó sẽ đậm màu và không có bị đắng. Trộn xong rồi mình sẽ rây qua cái rây để cho phần bột nó mịn, nó không có bị lợn cợn nè. Mình sẽ rây xuống, các bạn lấy hết luôn nha. Tại vì cái phần bột này có thể nó hòa cùng với men á, không lấy hết thì cái lượng men không có đủ để kích hoạt bột. Cho nên là mình sẽ lấy hết luôn. Rồi khuấy sơ cái nữa nha, cho nó đều trở lại nữa là được rồi. Thì mình thấy phần bột của mình lá dứa cái màu lên vậy là đẹp rồi đó. Khi mà mình hấp lên cái bánh nó sẽ tươi hơn nữa. Trộn xong rồi các bạn sẽ ủ bột nha. Trời hôm nay cũng nắng, cho nên nó là mình sẽ ủ khoảng từ tiếng đến tiếng rưỡi à. Nếu mà trời lạnh thì các bạn có thể ủ đến 2 tiếng đồng hồ luôn. Khi bột đã đạt rồi thì mình dùng những cái chung nhỏ nhỏ vậy nè. Các bạn có khuôn thì dùng khuôn, hoặc là làm những cái ly cũng được nữa. Mình có dụng cụ nào thì mình nhớ quét dầu để nó chống dính á. Rồi chất vô hết trong cái sửng. Mình sẽ hấp cái khuôn cho nóng lên. Phần bột mà các bạn thấy nó nở lên nhiều vậy nè. Hồi nãy là nó ít xịt ở bên dưới, bây giờ nó nở lên gấp đôi luôn. Như vậy thì bột nó mới được. Và khi trộn bột lên, các bạn thấy phần bột nó xốp ha. Nó xốp và nó mềm tay nè. Thì như vậy á, khi mà các bạn hấp lên bánh nó mới nở. Có nhiều bạn nói với mình á là ủ bột á, thấy nó không nở, mà hấp thì nó bị chai. Thì bột không nở thì bánh đương nhiên sẽ bị chai nha. Mình gót qua cái ca cho có cái mỏ nhọn á, để mình dễ gót. Cái khuôn đã hấp nóng, nước trong nồi phải sôi. Rồi mình sẽ gót bột vô những cái chung, gót cho đầy luôn. Cái bánh bò xốp á, thì các bạn nó nở lên không có nhiều bằng cái bánh bò rỉ tre đâu.
Cái bánh bò rỉ tre thì mình trừ hao chút xíu, khoảng 8 phần khuôn là vừa. Còn bánh bò xốp các bạn gót cho đầy luôn, một chút nó sẽ nở bung lên. Sẽ hấp bánh này với lửa lớn trong vòng 10 phút. Các bạn nhớ lao cái nắp cho nó đừng có động nha. Sau 10 phút mình mở nắp nhẹ nè. Wow, bánh nở bung cao, rất là thơm mùi lá dứa và nước cốt dừa luôn á. Bây giờ mình lấy bánh ra. Mình hấp xong hết rồi, mình có hấp thêm vài cái khuôn này nữa, tại vì cái chung hồi nãy nó không có hết bột á. Bánh cực kỳ xốp luôn. Khuôn này mình dùng là cái khuôn silicon á, nó chống dính mà nó chịu được nhiệt nữa. Các bạn sẽ tách nó ra dễ dàng. Còn những cái chung á thì phải để thật là nguội, mình mới lấy ra được, bánh nó mới không dính. Đây, nhìn thấy hấp dẫn ha, màu lá dứa không mà mình thấy rất là đẹp luôn á. Mình chọn cái lá dứa già thì cái màu nó tươi. Mình lấy ra xong rồi nè. Bánh mềm xốp, bên trên thì bóng lưỡng luôn, có màu lá dứa bắt mắt. Cầm lên đó, nó nhẹ tên luôn á, giống như là cái bông mút vậy đó, thì bánh nó mới thành công. Mình cho thêm một ít mè rang vàng. Vậy là đã xong các món bánh bò xốp lá dứa làm bằng bột. Vậy là đã xong cái món bánh bò xốp hương lá dứa thì mình làm bằng cái bột đóng gói, không có cần đến gạo xay luôn. Mà mình thấy công thức này làm rất là ngon. Bánh mềm nè, xốp bông và nhẹ tên, không bị chai. Làm là thành công ngay luôn. Các bạn chỉ cần lưu ý một số điểm là nước cốt dừa cho vào bột phải còn ấm ấm nhẹ nhẹ, không được nóng, men sẽ bị chết. Và ủ đến khi nào mà bánh nở đều. Ủ đến khi nào mà các bạn thấy bột nó bong lên thì bánh nó mới nở. Rất là ngon luôn các bạn. Ngọt, thơm, mình thấy độ ngọt cũng vừa luôn. Bột thì dẻo dẻo, mềm mềm và có cái độ xốp xốp nhẹ nhẹ. Ăn vào rất là ngon luôn. Thơm thoang thoảng cái mùi lá dứa nữa. Và mình dùng nước cốt dừa ép á, cho nên là rất là béo. Nếu các bạn vắt ra thì mình chỉ lấy cái nước cốt nhớt thôi, để pha vào cái phần bột này nó béo ngon. Đậm đà và hấp dẫn, rất là dễ làm ha. Mình chỉ cần bỏ ra chút xíu thời gian mà mình có ngay cái món bánh bò ngon như vị truyền thống vậy đó. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bò xốp này. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Vui lòng chia sẻ video để ai ai cũng thực hiện được cái món bánh bò ngon ngay tại nhà để thưởng thức. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.